Tết mồng 1 trời mưa. Được câu. Không đúng hay nào đó. Bắn xa phết nhỉ. Ủa sao? Chứ này à? Phải bắn thẳng chứ Lâm, thì con mới thắng được bố chứ. Cẩn thận, mặt. Che mặt. Bùm. Che mặt vào. Trời hư. Lâm che mặt vào, bố phụt mặt đấy. Kệ bố. Đấy, thấy chưa? Sao thế? Con phụt mạnh vào ngang ra. Đúng, được. Ngồi xa la chứ để huế. Được. Chẳng sao ấy. Chẳng sao ấy. Chúng một người mà. Chẳng nhẽ đấy là lỗi của em à? Chẳng sao. Nếu chúng mình cứ xa nhau như thế này, thì dù có yêu em đến mấy, bắt ra. Bây giờ phải cùng tiền. Đâu đã? Nào bữa chưa làm? Vẫn ít ra nhiều. Thôi mà, thua.